Những đứa trẻ của thế kỷ 21 cần có những trải nghiệm tích cực và có nhiều kỹ năng mới để có thể cân bằng nhiều yếu tố trong cuộc sống, bồi đắp thêm sự tự tin và được trao cơ hội để tạo nên sự khác biệt. Vậy làm thế nào để làm được điều này? Học thông qua chơi sẽ giúp trẻ phát triển thể chất, nhận thức, xã hội, cảm xúc, sáng tạo, những kỹ năng quan trọng hỗ trợ trẻ kiến tạo cuộc sống thành công và hạnh phúc trong tương lai. Thực ra mình rất là muốn một cái tiết học của mình nó trở nên hiệu quả, và đặc biệt là học sinh phải giữ được cái gì đó cho mình, cái kiến thức cho mình, chứ học xong mà kiến thức lại trôi tuột mà không vào đầu thì rất là tiếc rất là nhiều luôn đấy. Mình cũng muốn có một cái chương trình hướng dẫn cụ thể hơn đấy, mà được có tập huấn chẳng hạn đấy. Ví dụ như chúng mình là giáo viên thì cũng rất muốn truyền tải tới các em những cái phương pháp học tập mới. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học. Ekip chương trình đang trên đường đến một ngôi trường nằm tại xã Phú Thịnh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, với mong muốn có thể cùng các thầy cô giáo nơi đây tạo nên những lớp học thông qua chơi hiệu quả và hữu ích dành cho các em học sinh của mình. Xin chào tất cả các cô giáo. Và hôm nay chúng mình cùng nhau trao đổi về cái phương pháp tiếp cận học thông qua chơi. Cố vấn của chương trình đã có buổi giới thiệu về phương pháp học thông qua chơi cho các giáo viên, cùng lắng nghe chia sẻ của thầy cô và đưa ra những phương pháp và kỹ thuật dạy học để các cô lựa chọn và áp dụng cho lớp học của mình. Vâng. Các cô có muốn là các tiết học của mình thì học sinh được học trong không khí vui vẻ không? Có ạ. Vâng ạ. Ai cũng mong muốn như thế. Nhưng mà làm cách nào để đạt được cái đó, đúng không ạ? Thế thì đây sẽ chính là một con đường, là một gợi ý. Cố vấn chương trình cùng các thầy cô giáo đã quyết định được hoạt động học thông qua chơi tại ngôi trường này. Chúng ta hãy cùng xem đó là hoạt động gì. Cả lớp cùng tham gia vào cái hoạt động học đấy, vâng. Thì mình có thể chia thành nhiều nhóm thì em thiết kế theo hình thức học qua chạm về cái chủ đề là vòng quanh Việt Nam. Em sẽ chia thành các địa điểm du lịch cho học sinh du lịch từ Bắc và Nam. Hoạt động học qua trạm bao gồm phát triển các trạm, góc học tập thú vị, hấp dẫn trong lớp. Các trạm học cần đa dạng, nhiều thể loại, hình thức. Các trạm học cần giúp học sinh được trải nghiệm, khám phá. Đưa được nội dung bài học vào trò chơi ở mỗi trạm. Đưa ra cấu trúc và yêu cầu rõ ràng để học sinh chủ động thực hiện. Có thể phát triển bằng cách quan sát học sinh và đề xuất các trạm dựa theo yêu cầu và sở thích của học sinh. Quê hương em biên bao tươi đẹp, đồng lúa xanh núi rừng ngàn cây. Khi mùa xuân thắm tươi đang trở về, ngàn lời ca. Phần đầu tiên của tiết học là phần khởi động. Thì mình cũng tạo cho các em một cái không khí thoải mái, vui tươi. Thì cho cả lớp cùng hát một bài, hát quê hương tươi đẹp. Sau đó thì các bạn cũng giới thiệu được từ cái vốn hiểu biết của mình qua thực tế là các bạn đã được đi du lịch ở những nơi nào. Lớp mình đã bạn nào được đi du lịch rồi? Cô giáo đã mở đầu bằng những câu hỏi để khéo léo dẫn dắt vào chủ đề nội dung học ngày hôm nay là các địa danh ở Việt Nam. Ai đi về quê? Chúng mình có muốn đi du lịch ngay bây giờ không nhỉ? Khi đến hoạt động 2 là hoạt động khám phá, thì ở cái tiết học này mình làm qua 6 địa điểm du lịch. Cô giới thiệu cho các con là mình đi du lịch vòng quanh Việt Nam. Mỗi nhóm chúng ta lần lượt đi qua 6 địa danh du lịch, đó là Sapa, Hà Nội, Vịnh Hạ Long, Huế, Đắk Lắk và thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy, lớp học được chia thành 6 trạm, mỗi trạm tương ứng với một địa danh của Việt Nam. Trẻ khi nghe hiệu lệnh sẽ di chuyển về các trạm để khám phá. Khi có hiệu lệnh tiếp theo từ cô giáo, trẻ sẽ tiếp tục di chuyển đến các trạm kế bên. Và cứ thế, trẻ sẽ được trải nghiệm qua đủ 6 trạm trong tiết học này. Trong quá trình đi du lịch, mỗi nhóm đến địa điểm du lịch thì các con phải dừng lại, quan sát, trao đổi cùng bạn để lát nữa các con nhớ và kể lại cho các bạn cùng nghe. Rồi, cô mời em. Đi từ từ.
Phương pháp học qua chạm là một trong các cái phương pháp sẽ phát huy được cái tính tự học của học sinh rất là cao. Học qua chạm sẽ giúp cho các em học sinh không phải ngồi nghe các thầy cô giáo giảng bài. With different learning corners or learning stations in your classroom, you can create a very dynamic and productive learning environment. And this can create this wonderful buzz in your classroom and things are really happening and children, they're being active learners. So your students, they can go from one station to another. They can learn at their own pace and they can be inspired by what they see and what they hear in the corners and from their peer students. Thông qua hình thức đi du lịch, mỗi trạm học được thiết kế và trưng bày những hình ảnh đẹp tương ứng từng địa danh, kèm theo đó là những đặc sản địa phương phong phú, đã khiến cho tất cả học sinh được tự khám phá, tự thu nạp kiến thức một cách tự nhiên và tràn đầy hứng thú. Đây cũng chính là một đặc điểm nổi bật của hoạt động học thông qua chơi. Đầu tiên là có biết nhìn này, biết đọc này, biết quan sát, hỏi nhau này, cũng thấy ngạc nhiên về ở nơi đó mình thích cái gì. Cảm thấy rất là hứng thú đấy. Cảm hứng thú về hỏi về những cái phong cảnh đẹp này, những cái lạ mà các con chưa được đến. Students are not learning from one teacher in front of the classroom, but they are learning from many different teachers. From you, from their peers, from themselves, and from the learning materials in the corners. Các con lắng nghe nhá. Các học sinh đã bắt đầu quen với cách học qua trạm và chỉ cần hiệu lệnh của cô cất lên là các em đã nhanh chóng di chuyển qua những trạm kế tiếp. Bằng cách này, các học sinh sẽ được khám phá đầy đủ nội dung của cả 6 trạm để tự nạp kiến thức cho mình. Em được đi tham quan những thành phố. Sau buổi học hôm nay, em biết ở Huế có nón, có áo dài. Em biết ở Vịnh Hạ Long, ngoài chuyện ra còn có cá nữa, tôm. Có núi, nước trong rất là đẹp. Hà Nội có Tham Pát, nhà cao tầng. Hà Nội có lăng mộ Hồ Chí Minh, cốm. Sapa có quần áo sắc màu. Về phía học sinh thì các em rất là hào hứng, cũng không có nhiều lắm các cái tiết học mà các em được học trong một cái trạng thái vô cùng thoải mái, mà nội dung của mỗi một trạm nó lại hấp dẫn các em. Thì đi qua mỗi một trạm thì các em đều say sưa tìm hiểu và thậm chí là còn tranh luận với nhau. So learners, they get to discover how they work experimentally and they get to explore things in depth and sometimes they can literally get hands-on with what they're learning about. So they can find out how they can tackle a problem together and they can learn how to stay focused as well. Bạn nào thích được làm hướng dẫn viên du lịch nào? Cô mời con. Việc chia sẻ và nói ra những thứ mình thu hoạch được sau khi học không hề dễ dàng. Các bạn học sinh lớp 2 đang còn rất là nhỏ và các em cũng nhút nhát trong cái việc là nói trước đám đông. Hôm nay lần đầu tiên mà các em áp dụng phương pháp này thì là mình thấy là các bạn cũng còn nhiều bữa nữa. I think corner work might be a bit overwhelming at first, so don't set too high expectations for yourself in the beginning. I think start small and learn from how that's going and then take it to the next level. So as always, I think challenges and failures are definitely not a bad thing. They are actually an excellent opportunity to learn from and to try something differently the next time. After all, iteration is also part of learning to play, right? Đây là lần đầu tiên cô giáo tổ chức hoạt động học qua trạm, nhưng cô đã thực hiện rất tốt 3 yêu cầu của hoạt động này. Lợi ích của phương pháp học qua trạm: phát triển tinh thần đồng đội và tinh thần đoàn kết, nâng cao động lực học tập, thực hành hoạt động thể chất một cách thú vị. Các bạn ơi, ngày hôm nay thì cô Linh sẽ hướng dẫn cho chúng mình ôn tập với hình thức mới, đó là 4 trạm âm nhạc. Để con cùng quan sát nhá. Bên này là trạm gì? Tiết học ôn tập được cô giáo sử dụng hình thức học qua trạm. Chúng ta hãy cùng xem hoạt động học qua trạm được áp dụng với một môn học khác và hình thức khác như thế nào. Cô giáo chia lớp học ra làm 4 trạm, tương ứng với các nội dung mà học sinh cần ghi nhớ. Cả lớp sẽ chia ra làm 4 nhóm, mỗi nhóm sẽ đứng ở một trạm và thực hành theo nội dung của trạm đó. Khi nghe hiệu lệnh của cô giáo, học sinh sẽ di chuyển sang trạm tiếp theo. Cứ như thế,
Học sinh sẽ được trải nghiệm qua 4 trạm học tập khác nhau. Phần cuối của giờ học, các bạn sẽ tạo thành một nhóm. Mỗi bạn làm một nội dung tương ứng với 4 trạm mình đã được thực hành và cùng hòa ca với nhau. Bốn trạm với 4 nội dung khác nhau giúp học sinh được trải nghiệm một cách đa dạng và tạo sự chủ động trong học tập. Đồng thời với mỗi trạm, học sinh đều có nhiệm vụ rõ ràng nhưng cũng đầy sức hấp dẫn như đang chơi một trò chơi, khiến trẻ có thể phát huy sức tập trung với tiết học này. Mình nghĩ là những cái bạn học sinh lớp 1 ý, bạn ấy gặp hai cái khó khăn chính. Đầu tiên đó là làm việc tự chủ. Cái thứ hai là kỹ năng làm việc nhóm thì các bạn ấy chưa có nhiều. Và cái đó thì thực sự mình gặp khá là nhiều khó khăn trong các cái tiết dạy âm nhạc, bởi vì cái tiết dạy âm nhạc thì phải hoạt động khá là nhiều. Khi đến mỗi một trạm thì lại là một hình thức khác nhau, một nội dung khác nhau. Chính vì thế mà các bạn ấy rất hào hứng, tò mò với các trạm tiếp theo. Nên là cái chuyện mà bị buông lơi ấy, bị mất tập trung vào khoảng giữa giờ là không còn nữa. Thì mình cũng có một số cái quy ước rõ ràng, quy ước về di chuyển này, quy ước về âm lượng này và cái quy ước về cách làm việc nhóm để tránh cái việc hỗn loạn khi mà di chuyển và tránh cho làm việc nhóm nó không được hiệu quả. Và sau khi mà kết thúc cái tiết học đấy thì mình cảm thấy là các bạn ấy đã học được rất là nhiều thứ, và đặc biệt là các bạn ấy được tự chủ khi mà các bạn di chuyển đến các trạm. Và cái thứ hai là cái kỹ năng làm việc nhóm của các bạn ấy rất là tốt. Các bạn ấy bảo được nhau và không có bỏ sót một bạn nào trong nhóm của mình cả. Hôm nay là có cái khác là được chơi trò chơi ạ. Mỗi chỗ học một cái ạ. Là một chỗ thì học phát gõ nhịp cơ thể ạ. Rồi là phát âm. Và một chỗ thì nói về nốt nhạc ạ. Con thích được di chuyển. Con thích là phần phách gõ phách ạ. Phần cuối của giờ học, các bạn sẽ tạo thành một nhóm. Mỗi bạn làm một nội dung tương ứng với 4 trạm mình đã được thực hành và cùng hòa ca với nhau. Với tiết học âm nhạc được tổ chức theo hình thức học qua trạm, cô giáo đã hoàn thành được hết các yêu cầu của hoạt động này. Bọn con thích chạy, tại vì bọn con thích khởi động chân tay ạ. Con thấy vui ạ, rất là thích ạ. Học qua trạm giúp học sinh có được tâm trạng vui vẻ, hào hứng, đồng thời cũng có sự hồi hộp, chờ đón để khám phá những trạm khác nhau. Học qua trạm còn cho chúng ta thấy sự tham gia tích cực của học sinh và thể hiện được sự chủ động của mình đối với các nhiệm vụ học tập. Học qua trạm thực sự có ý nghĩa đối với việc học. Học sinh được trải nghiệm để khám phá, tìm hiểu và củng cố những gì các em đã biết, từ đó liên hệ giữa cái đã biết với những kiến thức, kỹ năng mới. Ngoài ra, chúng ta nhìn thấy được sự tương tác xã hội của các em học sinh với nhau. Các em được trao đổi, chia sẻ với nhau và thông qua đó rèn luyện những kỹ năng xã hội, từ đó phát triển bản thân tốt hơn. Mình nghĩ là môn âm nhạc của mình đã áp dụng được thì môn nào cũng có thể áp dụng được cái học hình thức ở lớp trạm. Khi mình được làm quen với cái phương pháp học thông qua chơi thì mình cũng rất là muốn được chia sẻ với các bạn đồng nghiệp của mình trong nhà trường. Nhưng cái khó có lẽ chính là ở chỗ các cô giáo sẽ phải dày công hơn. Để có duy trì được thì đúng là cô giáo cũng cần phải một quá trình là phải cố gắng. Hay là cố gắng đấy là phải là người tích cực, không sợ ngại, không sợ khổ. Cái điều đầu tiên là phải là từ phía thầy. Trẻ em chính là những nhà thám hiểm bẩm sinh. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học.